Việt Nam viện trợ cho Cuba nhiều rồi và viện trợ gạo rất nhiều. Nhưng Việt Nam lại viện trợ gạo cho Cuba bằng chính thứ được trồng trên đất Cuba. Đấy mới là chuyện thú vị và đấy mới là chuyện cần quan tâm. Việt Nam, một trong những nước xuất khẩu gạo lớn nhất thế giới, lại viện trợ gạo cho Cuba bằng chính thứ được trồng ở cách Việt Nam nửa vòng trái đất. Tại sao lại không chở thẳng gạo từ đồng bằng sông Cửu Long sang tận La Habana mà lại phải viện trợ bằng gạo Cuba? Phải chăng Việt Nam mua gạo của nước khác hay không? Thế thì trước hết để nói về câu chuyện độc lạ, hãy nói về chuyện cái thứ bình thường nó diễn ra như thế nào. Gạo bình thường từ Việt Nam sang Cuba đi bằng cách nào? Nếu xuất khẩu hoặc viện trợ gạo thương mại bình thường, tức là gạo được bán từ Việt Nam sang Cuba như một hợp đồng mua bán quốc tế chẳng hạn, thì gần như chắc chắn nó đi bằng đường biển. Không có con đường nào hợp lý hơn một loại hàng hóa vừa nặng vừa cồng kềnh và giá trị trên mỗi cân không quá cao như gạo bằng đường biển. Hành trình ấy thường bắt đầu từ những cảng lớn của Việt Nam như là Cái Mép, Thị Vải, Cát Lái hoặc Hải Phòng. Sau khi được xay sát, đóng bao, được kiểm định chất lượng, gạo sẽ được đưa vào container. Ở một container bình thường như vậy có thể chứa khoảng hơn 20 tấn. Nếu là lô hàng khoảng vài trăm tấn, sẽ cần hàng chục container như vậy. Những container này sẽ được niêm phong, làm thủ tục hải quan và đưa lên tàu. Từ Việt Nam sang Cuba là quãng đường biển hơn 16.000 km. Tàu container thường phải đi qua eo biển Malacca, băng qua Ấn Độ Dương, rồi tùy từng tuyến hoặc đi qua kênh đào Panama hoặc vòng qua những tuyến dài hơn trước khi tiến vào vùng biển Caribe. Thời gian vận chuyển thường kéo dài 1 tháng, thậm chí hơn nếu có trung chuyển ở những cảng lớn như Singapore hay một số cảng trung gian khác. Đây là một hành trình đầu tiên phải khẳng định là dài và thứ hai là nó không hề rẻ. Cước vận tải biển phụ thuộc rất nhiều vào tình hình vận chuyển của toàn cầu. Có giai đoạn giá cước container tăng vọt khiến chi phí vận chuyển đội lên đáng kể. Ngoài tiền tàu bè còn có chi phí bốc xếp, bảo hiểm hàng hóa và nhiều khoản phát sinh khác nếu tàu bị chậm hoặc là container phải lưu bãi. Với những cái mặt hàng nặng như là gạo chẳng hạn, chi phí vận chuyển là yếu tố rất đáng kể trong tổng giá thành. Đến được Cuba rồi, khi cập cảng Cuba, câu chuyện vẫn chưa kết thúc. Lô gạo lại phải làm thủ tục nhập khẩu, kiểm định lại chất lượng, thông quan rồi mới được phân phối vào hệ thống của Cuba. Từ lúc rời ruộng lúa ở đồng bằng sông Cửu Long cho đến khi xuất hiện trong kho dự trữ hay cửa hàng ở Havana có thể mất hơn 1 tháng hoặc thậm chí là vài tháng. Còn đường hàng không thì sao? Về mặt kỹ thuật, hoàn toàn có thể chở gạo bằng máy bay nếu thích, nhưng mà trên thực tế điều này gần như không xảy ra với các lô hàng lớn. Chi phí vận chuyển bằng đường hàng không quá cao so với giá trị của gạo. Máy bay chỉ phù hợp với hàng hóa nhẹ, giá trị cao hoặc cần giao cực kỳ gấp. Gạo là hàng nặng, lợi nhuận thấp nên gần như luôn đi bằng tàu biển. Vì vậy khi mà chúng ta nói gạo bình thường từ Việt Nam sang Cuba, hình ảnh thực tế nhất là những container xếp chồng ở trên bong tàu vượt đại dương trong hơn 1 tháng trời. Đó là một hành trình dài phụ thuộc vào cả chuỗi vận chuyển toàn cầu chứ không đơn giản là gửi hàng hôm sau có mặt như chúng ta ship mua hàng ở những cái sàn thương mại điện tử ở Việt Nam. Thế nên lần này Việt Nam không chọn cách ấy mà lại chọn cách thú vị hơn nhiều. Cuba có gạo Việt Nam, nhiều người tưởng tượng ngay cảnh những con tàu chở hàng như đã nói ở trên. Nhưng thực tế lại thú vị hơn, thứ gạo mà Việt Nam viện trợ cho Cuba không phải là gạo chở từ đồng bằng sông Cửu Long, từ đồng bằng sông Hồng đi, mà là gạo được trồng ngay trên đất Cuba, chính xác là lúa được trồng ngay trên đất Cuba bằng giống và kỹ thuật của người Việt. Câu chuyện bắt đầu từ một thực tế rất đơn giản, Cuba vốn không mạnh về sản xuất gạo, đất đai không phải là xấu, khí hậu cũng là nhiệt đới, nhưng mà trong nhiều năm nông nghiệp Cuba gặp rất nhiều khó khăn. Phân bón thì thiếu, máy móc thì thiếu, nhiên liệu thì thiếu, ngoại tệ để nhập vật tư cũng thiếu. Năng suất lúa vì thế không cao, sản lượng ở trong nước Cuba không đủ. Và Cuba phải nhập khẩu gạo khá nhiều. Khi mà kinh tế khó khăn, nhập khẩu giảm, chuyện thiếu gạo trở nên rõ rệt, đó chính là thiếu ăn. Trong khi đó Việt Nam lại là một trong những quốc gia sản xuất gạo hàng đầu trên thế giới. Sau mấy chục năm đổi mới, chúng ta không chỉ trồng lúa đủ ăn mà còn bán ra nước ngoài hàng triệu tấn gạo mỗi năm, thu về rất nhiều tiền. Năng suất ở nhiều vùng đạt 6 đến 7 tấn mỗi hecta, có nơi còn cao hơn cả giống lai. Việt Nam đã tích lũy được cả một kho kinh nghiệm về giống lúa, về quản lý đồng ruộng, về tổ chức sản xuất quy mô lớn. Và khi hai nước có mối quan hệ đặc biệt, việc hợp tác nông nghiệp là lựa chọn tự nhiên. Cuba cần nâng cao năng lực sản xuất lương thực và Việt Nam thì rất mạnh về cái này. Thế là mô hình ra đời, doanh nghiệp Việt Nam sang Cuba mang theo giống lúa, kỹ thuật, quy trình sản xuất và trực tiếp tổ chức trồng lúa trên đất Cuba. Giống lúa được đưa sang là CT16, một giống lai có năng suất cao. Doanh nghiệp Việt Nam triển khai trồng lúa trên diện tích lớn ở tỉnh Pina del Rio. Nếu năng suất đạt trên 7 tấn thóc mỗi hecta thì mỗi vụ có thể thu về hàng nghìn tấn.
Nghĩa là cái giống lúa ấy được gieo, được chăm sóc, được thu hoạch ngay tại Cuba, chỉ có điều cách làm và công nghệ là của Việt Nam. Và Việt Nam dùng chính cái phần lúa đấy thu hoạch được, dùng chính cái gạo thu hoạch được trên đất của Cuba để tặng luôn cho Cuba. Thế nên mới có chuyện nghe rất nghịch lý, Việt Nam viện trợ Cuba bằng chính gạo trồng ở Cuba. Nhưng nếu nghĩ kỹ thì lại rất hợp lý. Thay vì chở hàng trăm tấn gạo đi hơn 16.000 km đường biển, tốn chi phí, tốn thời gian, thì lấy ngay cái sản phẩm từ dự án đang hoạt động tại chỗ sẽ nhanh và hiệu quả hơn. Quan trọng hơn, điều Việt Nam muốn là chuyển giao không chỉ là hạt lúa, hạt gạo, mà là khả năng tự sản xuất của Cuba. Nếu mà chỉ gửi gạo từ trong nước mình sang, Cuba sẽ có thêm gạo một thời gian, nhưng sang năm thì bài toán cũ lại quay lại thiếu lại viện trợ. Còn khi giúp Cuba nâng cao năng suất trên chính đồng ruộng của họ, thì mỗi vụ sau có thể tạo ra hàng nghìn, thậm chí hàng chục nghìn tấn. Gạo viện trợ vì thế không chỉ là con số hỗ trợ trước mắt, mà là bằng chứng cho thấy mô hình hợp tác đã cho ra sản phẩm thực sự. Thay vì cho người ta con cá, mình cho người ta cách cần và dạy người ta cách câu cá. Đây không phải là chuyện cho không hay là viện trợ kiểu gì. Đây là chuyện Việt Nam mang kinh nghiệm trồng lúa của đất mình sang đất Cuba, để từ đó chính Cuba có thể trồng được nhiều lúa hơn, nhiều gạo hơn. Hạt giống có thể đến từ Việt Nam, nhưng ruộng là ruộng của Cuba. Người canh tác có thể là lao động Cuba dưới sự hướng dẫn của những chuyên gia Việt Nam. Và sản lượng cuối cùng lại ở lại phục vụ chính người dân Cuba. Phải nói rằng Việt Nam cũng rất hào phóng với Cuba. Vì thế khi hỏi vì sao Cuba lại có gạo Việt Nam, câu trả lời không nằm ở những con tàu xuyên đại dương ngoài kia. Nó nằm ở mối quan hệ lâu năm giữa hai nước, ở cái sự hỗ trợ lẫn nhau và ở một cách làm viện trợ thông minh hơn. Không chỉ gửi đi hạt gạo mà gửi đi cả kinh nghiệm để tạo ra hạt gạo ấy, tạo ra hạt lúa ấy trên chính đất bạn. Cuba hiện nay thì họ không chỉ thiếu gạo đâu. Cuba hiện nay đang ở trong một tình thế không hề đơn giản. Nước này thiếu ngoại tệ nghiêm trọng, trong khi phần lớn lương thực lại phải nhập khẩu. Khi nguồn tiền hạn hẹp như vậy, việc mua gạo, phân bón hay nhiên liệu từ bên ngoài trở nên cực kỳ khó khăn. Nông nghiệp trong nước vì thế chịu áp lực rất lớn, vừa thiếu đầu vào, vừa thiếu khả năng tái đầu tư. Năng suất thấp không phải vì đất đai không thể trồng trọt, mà vì hệ thống sản xuất chưa đủ mạnh để tạo ra sản lượng ổn định và quy mô lớn. Chính vì vậy, vấn đề của Cuba không đơn thuần là thiếu một lô hàng gạo nào đó. Nếu chỉ gửi thêm vài trăm tấn từ bên ngoài, người dân có thể hỗ trợ trong một thời gian ngắn, rau cháo qua ngày, nhưng sang năm câu chuyện lại lặp lại. Gốc rễ vẫn nằm ở khả năng sản xuất của Cuba. Khi đồng ruộng chưa được tổ chức hiệu quả, khi giống lúa chưa tối ưu, khi kỹ thuật chưa được nâng cấp, thì bài toán lương thực vẫn còn đó, và cả mô hình cũ của Cuba có lẽ là không còn phù hợp nữa. Vì thế, viện trợ theo kiểu gửi hàng sang thực chất giải quyết phần ngọn. Nó giống như đổ thêm nước vào một cái bể đang rò rỉ. Còn khi doanh nghiệp Việt Nam trồng trực tiếp lúa tại Cuba, chuyển giao giống và kỹ thuật, thì đó là cách vá lại cái bể từ bên trong. Sản xuất ngay tại chỗ giúp giảm phụ thuộc nhập khẩu, giúp giảm chi phí vận chuyển và quan trọng nhất, tạo ra sản lượng lặp lại mỗi vụ. Bao nhiêu tấn gạo được bàn giao không chỉ là những con số, mà đó là một dự án hợp tác dài hạn. Đây không chỉ là câu chuyện nhân đạo mà còn là kinh tế và chiến lược. Việt Nam không chỉ cho gạo mà còn đang cùng Cuba xây dựng nền tảng để họ tự trồng được nhiều lúa hơn ở trong tương lai. Thay vì mỗi năm ta cứ cho họ vài trăm tấn, mục tiêu là giúp Cuba có thể tự sản xuất hàng chục nghìn tấn mỗi vụ nếu mô hình được nhân rộng. Trong đó có một yếu tố biểu tượng rất rõ ràng, quan hệ Việt Nam-Cuba từ lâu đã vượt ra ngoài thương mại đơn thuần. Trong thời chiến, Cuba từng dành cho Việt Nam sự ủng hộ đặc biệt với câu nói nổi tiếng của lãnh tụ Fidel Castro: Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình vì Việt Nam. Hôm nay, khi Cuba đối mặt với khó khăn kinh tế, Việt Nam hỗ trợ lại trong khả năng của mình. Nhưng cách hỗ trợ không chỉ là gửi hàng cứu trợ, mà là cùng nhau xây dựng khả năng tự chủ của Cuba. Nếu chỉ gửi gạo từ Việt Nam sang, Cuba có thêm một thời gian ngắn, nhưng năm sau, năng lực sản xuất trong nước không cải thiện, bài toán thiếu hụt lại quay về điểm xuất phát. Ngược lại, cách làm của Việt Nam khi sản xuất ngay tại Cuba, họ có gạo, có giống tốt, có kỹ thuật, có kinh nghiệm, có mô hình tổ chức và có thể mở rộng thêm diện tích. Đó là một vòng lặp phát triển, mỗi vụ sau tốt hơn vụ trước, mỗi năm sản lượng gạo lại cao hơn năm trước. Vì thế, cách làm của Việt Nam là thông minh. Đừng quan tâm đến con số bao nhiêu tấn gạo, đừng quan tâm nó lớn hay là nhỏ, mà là cách mà chúng ta tiếp cận với nước bạn. Không chỉ giải quyết nhu cầu trước mắt mà còn đặt nền móng cho khả năng tự chủ lâu dài. Việt Nam không tiếc gạo vì Cuba, nhưng Việt Nam mong rằng Cuba một ngày nào đó có thể tự chủ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này về nước anh em Cuba. Ở một đất nước mà nghe thấy thì rất nhiều người Việt Nam có những tình cảm đặc biệt. Nếu bạn thấy câu chuyện này thú vị thì bạn có thể nhấn cái nút đăng ký kênh rất nhỏ thôi để đồng hành cùng với ekip và tạo thêm động lực để tiếp tục cho những sản phẩm mới. Còn bây giờ xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành.
cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.